Chivo 110 M14 đầu 13 full máy 120 dọn nguyên con Chivo 99 hải quan chính ngạch. Con này mình dọn sạch đẹp từ trong ra ngoài nha các bạn. Máy rất là ngon, full máy 120, dọn 99 mâm gator 2 đĩa. Còn các bạn có thích cái màu áo gì á, hay là bánh căm, bánh mâm gì đó, thì nếu mà có chốt cái xe này thích thì cứ nói bên cửa hàng cho thay cho các bạn miễn phí. Nói chung là chỗ mình thì luôn luôn là bao thay màu áo, bánh căm, bánh mâm hai chiều miễn phí cho khách, miễn nó giá trị tương xứng là mình sẽ thay miễn phí cho các bạn. Còn trừ khi các bạn nâng cấp, ví dụ như đang là cái bô gin sơn mà các bạn nâng cấp lên cái bô gam rồi đó, thì cái đó các bạn sẽ bù thêm. Tại vì mình dùng cái từ là nâng cấp thì đương nhiên các bạn sẽ bù thêm. Còn nói chung là những cái món đồ mà giá trị tương xứng thì bên cửa hàng sẽ thay cho các bạn thôi. Nói chung mình cũng cố gắng chăm sóc khách hàng cho nó tốt thôi mà. Để anh em mua được cái xe về chơi cũng phải vừa ý mình chút. Ví dụ như mình thích cái xe này quá mà nó đang mâm gator 2 đĩa, mình thích bánh căm thì cứ nói thì cửa hàng thay cho các bạn thôi. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem clip.